Ba chỉ miệng xua vào hôn ba. Ngày nay chua pro thằng ha thằng bay nè bạn tí này. Cào môn đi. Pua chục. À lâu này lên món đốt thằng mu đó đi. Món đốt thì cháu chơi. Đeo hôn đi. Tao hôn bò đi. Chơi. Em ơi. Nó mới này. Anh kìa ta ăn dầu chơi vậy. Lại đò sạch món linh. Món này. Ôi nó bò hôn này. 3 món. Lụa muối. Đúng. Đạo giờ hao á. Được rồi. Xin na bom ôn. Sao lỗi nhanh mà. Sơ bơ. Chấm pu. Đây rồi. Dầu chơi ạ. Dầu chơi hay dầu chơi. Món đốt bẩn thế hả? Dùng chết đi. Dầu chơi. Dùng bê không? Đại chạy thì giờ. Đã ơi lục tam trà sọc nha. Đã hái rồi. Bà hơi á, đạm to tí đó. Trường đã. Na bom ôn. Dương này đi, cứ đất ngon đang ngay tầm đó. Vừa sái sát vào hố thôi. Rồi cho mỗi món sài dương tam đó mà. Vâng. Cốc. Bỏ ra thằng ha thằng bấy rồi là lại nhắm rồi. Ôi món sài quất món. Chít món xề. Ôi xanh như rồi. Tột nặng nè. Nếu áp chônให้bạn nhâm. Chạy bạn. Mồm đôn các bạn nhâm này. Rồi cho mỗi nào lại sọc dương đi. Cái này món sài lại sọc. Đúng cây. Rồi, không có đây mà. Vừa thấy sát đó, chạy hâm không, lúc đang pring. Cho bạn với bó về cà phê lại, mình chạy với một cà phê bó. Ê bó. Lại. Mình tổng lặt. Đây gặp co sật tân. Đã sọp mụn nữa. Vô trên tích sả lát tích. Co hẳn tích mô. Nhôm xoài tích mô. Đào từ giang na. Đấy chuột mà trao thòng gan thịt chứ. Không thăm đâu vậy. Ôi. Các bạn bùm lò đó. Bự đó. Cho các bạn lấy cốm nữa. Chít một dầu chơi vậy. Bự. Sao vậy? Ngon đó. Mà cũng bấy cái sọp nữa. Làm ấy nè. Chả phải đám ngon cái xua ha. Mà tu luôn muôn lấy nó nhanh như kia. Còn mình lại cho ai cả quên. Như vậy 3 món. hả? Chả ha làm ấy nhé. Nào cô lượng. Làm ấy nhé. Đó, món ngay hay đấy nâng cô clip kia. Nó đăng tam chào ràng. Đó. Ngay không? Sao được ngọng nó. Lại sọc. Trai sai và lại sao? Cái nhà bom ôn. Chết ma chết ao chết ta chết. Nuốt thật đấy. Mà thổ thiệt đau mà không? Rồi. Lụi em mô. Năm. Từ năm tư tám sau.
bạn là phi bên mặt bóng mà con ơi lên nở nhanh nhá chẳng dòng chơi bằng cái pi điện ngon rồi nhọc à hấp đấy nhỏ nhỏ Rồi. nó coi lại cứ đặt bập bập đấy coi lại tuột một một gì nào xanh trúng đúng không nhưng mà muốn sâu ngay cái xanh trúng này nhé bạch bì xanh trong trúng ngay nhé này xanh trong trúng ấy trúng pu chọc này đạm mùn ngọc Mất ráo, còn lo bắt tới. làm tìm hoạt động sao tục nương tập luôn sẵn phải nhắm tay ấy chứ cho nó chip nữa muốn chip chiên ở đây thầy lạ ôi ôi lại tí xe hay là lại bay xe này muốn xài ngon xài dầu thấy bá như này tốt nhỉ đây nhắm lại tổ thiệp Rồi cũng ôi cái tặng nhắm cho tới bạn. Bong ôn complete chui subscribe. vâng Channel YouTube đi bạn. Complete chui like chui share phong bạn. vâng phải bom ô tam phépผมไปช่วยไลค์ช่วยแชร์ follow เพจเนี่ยมวยพังมาดับใบไอ้บอกเราหาดับใบอันนี้មានទឹកផលិតវីដេអូញ៉ាំផ្លែកទីគឺស្អាតចែកជូនបងប្អូនមើលលីងកំសាន្តបាទមើលវីដេអូនេះហើយអ្នកអត់ឃ្លានបាយក៏ត្រូវឃ្លានបាយបាទមែនមើលបងប្អូនមុនហូបបាយមានអារម្មណ៍ថាហូបបាយឆ្ងាញ់មើលវីដេអូសិនទៅហើយ màu đấy màu quay màu mình đọc chứ thốt bọc bài món không hốt nè khơi nhưng sọt trong mót đấy kìa đấy còn cái món bài ở đây hút không chém trong ngay là chú thích cùi ngay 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 này đây mà tham cả thấy bà lạ thấy ấy người đâu nhưng thầm thấy tờ rôm hụt ngay đây nhớ nè bà nhớ học cún nữa đấy cái nắp bên đấy bóp cái nắp bên đấy học cún bung tay chạy học cún